Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 99, sau khi Vương Lâm dùng ra con bài mị cơ để phá vỡ ý cảnh của Liệu My, ngay lập tức Liệu My yếu thế liền bị tàn hồn mị cơ lao tới thôn phệ. Cùng lúc đó ở bên ngoài, đám người tiên di tộc cũng đang bàn bạc để tìm cách đưa cường giả vấn đỉnh vào trong Chu Tước Mộ. Thế nhưng, bọn họ chỉ có một người có thể đi vào mà thôi. Cũng bởi thế, một cuộc bàn bạc giữa những kẻ đứng đầu cũng liền diễn ra. Tuy nhiên đang bàn bạc, mị cơ lại phát hiện một tia tàn hồn của mình ở bên trong Chu Tước Mộ lại đang tiến hành đoạt xá ai đó. Nếu như tia tàn hồn đó đoạt xá thành công, vậy thì chính bản thân cô ta sẽ nguy hiểm, tương lai có thể bị nó cắn trả. Bởi thế mà cô ta muốn phá tia tàn hồn kia đoạt xá, ngay lập tức điểm lên mi tâm, một đoạn phù văn đã liền bay ra rồi đi thẳng vào bên trong Chu Tước Mộ. Chính vì vậy, đúng vào khoảnh khắc tàn hồn của mị cơ sắp thành công thôn phệ, thì đạo phù văn kia đã bay tới ảnh hưởng tới tàn hồn mị cơ. Ngay lập tức, tàn hồn mị cơ bị choáng váng, nhân cơ hội đó, Liệu My lập tức phản kháng đẩy tia tàn hồn kia ra khỏi người mình. Bị bước ra ngoài, tàn hồn mị cơ quát: "Nếu không thể đoạt xá ngươi, vậy thì ta sẽ dung hợp." Nói xong, hồn phách của nàng lập tức vỡ nát rồi dung nhập vào mi tâm của Liệu My. Đứng bên trong tế đàn, Vương Lâm chỉ vừa mới quay lại, đã nhìn thấy cảnh tượng vừa rồi thì anh ấy không khỏi kinh ngạc không nói thành lời. Thậm chí, trong lúc tàn hồn dung nhập cùng Liệu My, nó còn khiến từng mảnh vải trên người Liệu My bị thiêu cháy, để lộ ra từng ngóc ngách đẹp tuyệt trần. Vô tình, trong lúc Vương Lâm đứng hình, từ người Liệu My đã tản ra một luồng khí màu hồng nhàn nhạt và dung nhập vào cơ thể anh ấy. Rất may, Vương Lâm kịp tỉnh táo lại và thoát ra khỏi tia tà dâm ý cảnh kia. Tuy nhiên lúc này Liệu My đã bị mất khống chế, cô ta liên tục kết ấn để ý cảnh tà dâm kia khuếch tán. Chỉ trong chớp mắt, phạm vi mấy vạn dặm lập tức biến thành một thế giới màu hồng của bụi phấn, và tất nhiên Vương Lâm cũng không thể thoát ra được. Ngay lập tức, Vương Lâm bị tia ý cảnh kia làm cho mê muội. Cứ thế, anh ấy đắm chìm vào trong làn sương màu hồng kia mà không thoát ra được. Sau khắc đó, chỉ còn nghe thấy từng tiếng kêu rên rỉ, vui sướng vang lên mà thôi. Qua một ngày, làn sương màu hồng kia mới từ từ thu liễm. Và lúc đó, chỉ thấy tế đàn lóe lên một cái, một đạo thân ảnh nam nhân đã biến mất. Cùng lúc đó, chỉ thấy một nữ tử nằm bên cạnh tế đàn, hai mắt dần thanh tỉnh. Nhìn chiếc áo bên ngoài cơ thể mình biến mất, Liệu My vội vã đứng lên, khẽ phất tay, nàng lập tức khoác lên mình một bộ y phục mới. Sau đó, cô ta thoáng nhớ về cảnh tượng lúc trước thì trong đầu không khỏi xuất hiện những dòng suy nghĩ mông lung, phải rất lâu cô ta mới tỉnh táo lại. Theo ánh mắt cô ta nhìn ra xa, khoảng không gian cứ thế qua đi, cảnh tượng bây giờ đã quay trở lại với Vương Lâm đang phi hành trên một vùng đất rộng lớn. Vừa đi, anh ấy vừa lẩm bẩm nói, lúc này còn có chuyện phải làm, việc của Liệu My hãy để qua một bên, nghĩ nhiều cũng vô dụng. Nói rồi, Vương Lâm dừng lại, thần thức liền tản ra xung quanh. Ngay lập tức, anh ấy phát hiện gần đó có một luồng khí tức cực kỳ cường đại. Tuy nhiên, không muốn tốn thời gian, Vương Lâm lập tức phóng người đi tìm tòa Linh Sơn trong lời nói của Tư Đồ Nam để tìm tu tinh chi tinh. Vô tình vào lúc đó, ở một nơi rất xa, Thêm Vận Tử cảm giác được điều gì đó từ Vương Lâm, ông ta đột nhiên mở hai mắt rồi lẩm bẩm nói: "Tên tu sĩ năm đó ta gặp ở Tu Chân Tinh có chút hoang phế, không ngờ đã có đột phá, không biết bây giờ tu vi của hắn thế nào rồi." Nói xong, ông khẽ lắc đầu rồi lại nhắm hai mắt của mình lại. Cùng lúc đó, Vương Lâm sau hành trình dài di chuyển, anh ấy đã dừng lại trước hai ngọn núi cao chọc trời, ở giữa chính là lối đi. Ngay lập tức thân hình đáp xuống, Vương Lâm tiến về phía trước thì bất chợt, trước mắt anh ấy xuất hiện những giọt nước trên vách đá đột nhiên rơi xuống. Sau đó, nó đột nhiên tụ lại rồi tạo thành một thân ảnh nữ nhân, thanh âm vang lên nói: "Ngươi không thể đi vào." Nghe vậy, Vương Lâm lập tức lùi lại. Nữ tử do thủy mệnh hồn hóa thành kia, sau khi nhìn thấy Vương Lâm lùi lại, hóa thành vô số những giọt nước bay đi. Thấy kỳ lạ, Vương Lâm lẩm bẩm: "Không đúng, thủy mệnh hồn ở sâu trong thung lũng, sao lại khiến ta có loại cảm giác kỳ quái như thế?" Suy nghĩ một chút, Vương Lâm định rời đi thì đột nhiên phía xa có một thanh âm yếu ớt kêu gọi mình. Tới đây, Vương Lâm giật mình nói: "Uyển Nhi." Dứt lời, hắn không chút do dự, thân mình khẽ động, hóa thành một đạo vòng cung hướng về chỗ sâu bên trong thung lũng, nơi có thanh âm yếu ớt kia. Thế nhưng gần đi tới, nữ tử lúc trước chặn đầu anh ấy lại xuất hiện. Không nhiều lời, Vương Lâm lập tức lấy ra tiêm kiếm rồi cầm trên tay. Ngay tức khắc, anh ấy liền cầm tinh kiếm bổ xuống phá tan thân thể nữ nhân do mệnh hồn hóa thành. Cùng lúc đó, anh ấy thi triển ra từng đạo cấm chế không cho mệnh hồn kia ngừng tụ lại. Làm xong, Vương Lâm lập tức phóng đi, nhưng chỉ nháy mắt sau, mệnh hồn kia đã phá được phong ấn, nữ tử kia lại một lần nữa hiện ra. Còn phía xa, Vương Lâm phóng đi với tốc độ cực nhanh, chỉ lóe lên mấy cái đã đi tới chỗ sâu bên hai ngọn núi. Thế nhưng đến đây, anh ấy lại gặp lão già tiên di tộc lúc trước truy sát mình. Thấy nam chính vừa đi tới, lão già kia đã quát lớn nói: "Lão phu không thể lấy mạng ngươi, nhưng ta có thể đem mệnh hồn của ngươi luyện hóa." Nói xong, lão ta lập tức hướng về phía Vương Lâm mà ầm ầm công kích. Chớp mắt, cuộc chiến giữa hai người cũng liền diễn ra quyết liệt. Một hồi lâu sau, rốt cuộc, Vương Lâm cũng phải dùng tới thập ức tôn hồn phiên. Đầu tiên là một con kỳ lân xuất hiện, phía sau là hàng chục chủ hồn lao theo tấn công lão già kia. Nhân cơ hội đó, Vương Lâm lập tức cầm tinh kiếm liên tục đánh vào bức tường cấm chế giải thoát cho mệnh hồn giống Lý Mộ Uyển. Ngay khi nữ tử hơi giống Lý Mộ Uyển đi ra, nó có ý định chạy đi thì lập tức bị Vương Lâm dùng chủ hồn bao vây lại, không cho nàng chạy thoát. Thấy thế, nữ nhân giống Lý Mộ Uyển kia mới nhìn Vương Lâm lạnh lùng hỏi: "Người cứu ta ra rồi lại muốn vây khốn ta là sao?"
đáp lại thần sắc Vương Lâm lạnh như băng, bình thản nói: "Ngươi muốn sống hay không? Ở trong này không ai có thể lấy mạng ta. Dù là vây khốn ta, chỉ cần tốn ít thời gian ta cũng có thể thoát khốn rời đi." Lời nữ nhân này vừa dứt, trong mắt Vương Lâm lóe ra hàn mang, đồng thời quát: "Tôn hồn phiên, dung!" Thanh âm vừa dứt, rất đông chủ hồn đã lao tới mệnh hồn kia muốn lấy mạng nó. Thì ra, chỉ khi Vương Lâm đánh tan mệnh hồn rồng Lý Mộ Uyển này, anh ấy mới có thể tìm được mệnh hồn của người mình yêu từ trong nó. Chỉ có điều, ngay tại thời điểm Vương Lâm và chủ hồn ra tay, thì cả thung lũng cùng Chu Tước Mộ bỗng nhiên rung chuyển. Lập tức, từng khe nứt không gian xuất hiện, gió lạnh từ bên trong thổi ra, có thể lập tức khiến cho người chúng phải bị đông cứng. Thấy kịch biến xảy ra, Vương Lâm không chậm trễ triệu hồi tất cả hồn phách, lấy tốc độ cực nhanh rời đi. Thế nhưng điều kỳ lạ, những khe nứt kia vừa xuất hiện, mệnh hồn rồng Lý Mộ Uyển kia lại tự động tan rã thành hàng vạn giọt nước. Chớp mắt phát hiện ra mệnh hồn thật sự của người mình yêu trong hàng vạn giọt nước kia, Vương Lâm lập tức bay tới đỡ lấy nó rồi mau chóng thoát đi. Đến khi ra ngoài xa, Vương Lâm mới thở phào, anh ấy liền đem mệnh hồn của Lý Mộ Uyển đặt lên mi tâm, dung nhập vào trong thiên nghịch không gian. Làm xong, Vương Lâm định phóng đi thì anh ấy lại phát hiện lão già của Tiên Di Tầm lúc trước mình chưa xử lý đã ở ngay gần mình. Không chậm trễ, anh ấy lập tức đuổi theo lão ta. Đáng tiếc, chưa để Vương Lâm bắt được, lão già kia đã bị một cái khe nước không gian nuốt chửng và bỏ mạng. Nhìn lão, Vương Lâm than nhẹ, không chậm trễ, thân mình hướng ra xa bay đi. Cùng lúc này ở tại Tu Ma Hải, hai tên khi xưa hãm hại Tư Đồ Nam rốt cuộc đã gặp lại nhau ở tại lối vào cổ thần chi địa. Dường như hai tên này đều muốn vào bên trong. Thế nhưng vừa gặp nhau, một tên thanh âm đã vang lên nói: "Người vẫn cứ thích giấu đầu hở đuôi như năm nào. Phá Quân, đã lâu không gặp." "Tham Lang, người có chủ ý muốn đánh vào nơi đây sao?" "Lão phu thấy mặt ngươi là đã chán rồi, nếu ngươi thích nơi này thì cứ vào đi, lão phu đi đây." Nói xong, thân mình hắn nhoáng lên, biến mất tại chỗ. Nhìn tên Tham Lang rời đi, tên Phá Quân kia tỏ ra nghi hoặc, thế nhưng cũng ngay lập tức, lão ta liền phóng người tiến vào cổ thần chi địa. Tuy nhiên, ngay khi hắn vào, ở tại một nơi đỏ rực tựa như núi lửa phun trào, sau bao lâu Thác Sâm bây giờ mới xuất hiện, thanh âm hắn ta vang lên nói: "Một tên nữa lại tới, ngày Thác Sâm ta thoát khốn cũng đã rất gần, ngày Thác Sâm ta thoát khốn sẽ nuốt truyền thừa của ngươi, ta sẽ là cổ thần, bát tinh cổ thần. Đến lúc đó, cả tinh không này còn ai có thể là đối thủ của ta?" Nói rồi, Thác Sâm đột nhiên cười lên từng tiếng quái dị. Cùng lúc này ở tại Chu Tước Mộ, Vương Lâm sau một thời gian phi hành, anh ấy mới dừng chân ở điểm tiếp theo, đó chính là nơi chứa mệnh hồn thuộc tính kim. Trong lúc quan sát, Vương Lâm vô tình bị một thanh kiếm chú ý, thế nhưng ngay khi lại gần, từ trong thanh kiếm kia, một cái mệnh hồn độ quát lớn nói: "Phắn!" Thấy vậy, Vương Lâm giật mình, anh ấy cảm giác mệnh hồn này rất giống với kiếm hồn. Ngay lập tức, anh ấy liền lấy kiếm tiên ra và để thằng đệ Hứa Lập Quốc xuất hiện. Vừa thấy Hứa Lập Quốc, mệnh hồn trong cây kiếm kia lập tức bỏ chạy. Như hiểu ra vấn đề, Vương Lâm lập tức bắt Hứa Lập Quốc đi trước dò đường. Một lúc sau, thấy cảm giác không ổn, Hứa Lập Quốc mới dừng lại nói: "Ông chủ, người xem đấy, một đường ta cũng không chút lười biếng, không còn việc gì nữa, ta vào trong đây." Dứt lời, hắn định chuồn thì Vương Lâm đã xách cổ hắn lại rồi ném về phía trước quát: "Nếu ngươi không phá tan nơi này cho ta, lưu lại ngươi cũng vô dụng." Đến đây, Hứa Lập Quốc chỉ có thể mếu máo làm theo mà thôi, thế nhưng vẫn không quên tấu hài. Và liệu rằng tiếp theo tầng 100 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!